con rắn quá đã luôn cả nhà. Con rắn này hả, ấy da, ấy da, tầm 6 lạng á, sướng quá sướng. Còn cặp cá lóc, trời cô, nha con cá lóc nè, con này 1 ký, con này 1 ký, con này tầm đây, con này tầm hả 6 lạng, còn em là 1 ký luôn nè cả nhà. Trời đất cơ, thứ gì chịu nổi. Rồi quá đã, quá đã, vô mánh rồi, vô mánh rồi cả nhà. Ui da, kiến vàng cắn quá chừng cắn rồi. Ủa, thấy cái đít nó phù lên quá chừng luôn là nghi nghi rồi.